Và không riêng về những ưu nhược điểm mà xe ô tô Trung Quốc bị loại bỏ, ngoài ra còn rất nhiều các lý do khác như được mệnh danh là lò sản xuất của các thương hiệu nhái. Từ một chiếc điện thoại nhỏ bé đến vũ khí quân sự cỡ lớn đều trở thành nạn nhân bất đắc dĩ của các cơ sở sao chép. Vậy nên thì ô tô của Trung Quốc thì cũng không phải là ngoại lệ. Mặc dù đã đánh cắp các thiết kế một cách trắng trợn, thì các hãng xe của Trung Quốc còn ngang nhiên đem trưng bày ở các triển lãm ô tô danh tiếng. Điển hình như là ở triển lãm ô tô Bắc Kinh, năm nào cũng có sự xuất hiện của cả một bộ sưu tập các ô tô nhái. Và chính vì những lý do đó mà dòng xe hơi của Trung Quốc cho đến thời điểm này thì có thể nói rằng xe ô tô của Trung Quốc không phổ biến tại thị trường Việt Nam, mà vẫn còn khá xa khi chất lượng xe chưa được tạo lòng tin đối với người tiêu dùng. Và có thể nói rằng xe ô tô Trung Quốc là sản phẩm để xem, để bàn luận và để so sánh với các xe của Hàn Quốc và xe Nhật Bản. Việc bỏ một số tiền lớn để sở hữu một chiếc xe ô tô Trung Quốc vẫn được coi như là một ván bài rất may rủi. Và đánh vào tâm lý khách hàng là xe ô tô Trung Quốc sẽ có giá thành rẻ hơn. Đương nhiên là rẻ thì không thể đòi hỏi chất lượng được. Vì thế các sản phẩm thường có kiểu bán phụ tùng, linh kiện thay thế, lợi nhuận rất cao hơn là bán các sản phẩm chính. Vì việc không đề cao lợi ích của khách hàng, có thể lấy ví dụ điển hình điện thoại của Trung Quốc thì cài các chip theo dõi khách hàng sử dụng để lấy data cá nhân. Và nếu bạn đang cần tậu cho mình một chiếc xe hơi phù hợp với giá tiền và đảm bảo sự an toàn cũng như khả năng vận hành tốt, thì bạn có thể tham khảo những hãng xe hơi lớn đang có mặt tại thị trường Việt Nam, hoặc tham khảo thêm về xe hơi cũ đã qua sử dụng, vẫn đảm bảo tốt hơn rất nhiều khi sở hữu dòng xe đến từ Trung Quốc. Mua ô tô của Trung Quốc liệu có tương lai hay không? Xe Trung Quốc được tạo dấu ấn tại Việt Nam thời gian qua với hàng loạt các tên tuổi và đi kèm với trang thiết bị tiện nghi như là xe sang, nhưng lại có giá bán hết sức hạt rẻ. Dù vậy thì điểm chung của loạt xe này là rất nhanh sốt nhưng cũng nhanh chóng nguội lạnh. Trong khoảng thời gian vài năm trở lại đây thì ô tô Trung Quốc có giá từ 500 đến 700 triệu đồng ồ ạt về Việt Nam với rất nhiều các hãng xe, mẫu xe và kiểu dáng khác nhau. Xe Trung Quốc đã thu hút được một nhóm khách hàng quan tâm chính nhờ thiết kế cùng với các trang bị hấp dẫn và giá rất rẻ. Và hầu hết các dòng xe này thì đều do một doanh nghiệp kinh doanh xe có văn phòng tại Hải Phòng nhập về và chưa phải là xe chính hãng. Luôn xuất hiện rầm rộ và phủ sóng ở trên truyền thông. Nhiều người quan tâm đến xe cộ tại Việt Nam chắc chắn không quên những làn sóng ô tô Trung Quốc đưa về Việt Nam vang tiếng như là Reuter Z8, Baishi Q7 hay là Bryton V7. Và các mẫu xe này có điểm chung là tạo nên hiện tượng mới và luôn được cộng đồng chơi xe Trung Quốc đánh giá cao ở trong tầm giá. Và một trong những mẫu xe nổi bật là Bryton V7 được giới thiệu tại trường Việt Nam vào tháng 3 năm 2020. Mẫu xe này được quảng bá khá rầm rộ vì có rất nhiều tính năng, công nghệ cao, động cơ tăng áp và có nguồn gốc từ BMW kép. Hộp số tự động ly hợp kép sang chảnh đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Bryton V7 phân phối duy nhất một phiên bản và có giá bán là 738 triệu đồng và mức giá rất rẻ so với các mẫu xe crossover 5+2 của Nhật Bản hay Hàn Quốc. Những chiếc ô tô lặng lẽ biến mất. Điểm chung của các mẫu xe Trung Quốc là thu hút được sự quan tâm đông đảo thời gian đầu nhờ vào các trang bị tiện nghi có thể thấy trước mắt, nhưng sau đó sẽ bị dễ dàng rơi vào tình trạng bán chậm, thậm chí là rất khó bán và trở nên ế ẩm hơn và bị lãng quên trong vài tháng thời gian sau đó, nhất là một dòng xe mới đưa về Việt Nam và nhanh chóng chiếm sóng. Và do tâm lý của người mua xe luôn quan tâm đến các sản phẩm mới, mẫu mã mới và trang bị hấp dẫn mới. Và dễ nhận thấy nhất đó chính là chiếc xe Bearing X7 hiện đã làm lu mờ hoàn toàn những cái tên trước đó tại thị trường Việt Nam. Sự xuất hiện gần đây của ngôi sao Bearing X7 khiến brand V7 dần trở nên mờ nhạt và dần mất sức hút. Mặc dù thì không có nhiều tiếng vang ở thời điểm trình làng,
Nhưng các mẫu xe Nhật Bản và Hàn Quốc có doanh số hết sức ổn định, duy trì qua nhiều tháng và nhiều năm, và giữ phong độ hơn rất nhiều so với các mẫu xe từ Trung Quốc. Có những ngôi sao mới, xe cũ mất giá một cách trầm trọng. Trên thực tế thì nếu so với ô tô Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ thì ô tô Trung Quốc rất nhanh mất giá chỉ sau một thời gian sử dụng. Và dù sao đi chăng nữa thì ô tô tại Việt Nam vẫn được xem là tài sản rất lớn. Mặc dù nhiều người mua hiện nay đã nghĩ thoáng hơn trước rất nhiều và xem nó như là phương tiện chỉ để di chuyển. Ô tô không còn được giữ giá một cách thần thánh như trước mà chỉ mất giá ít hay là nhiều. Và trên thực tế thì mặc dù đã tạo được dấu ấn và chỗ đứng nhất định tại thị trường Việt Nam, nhưng thực tế thì đối tượng khách hàng quan tâm đến xe Trung Quốc không nhiều bởi tâm lý hết sức e ngại. Người mua xe mới thì đã ít, người tìm xe cũ lại còn ít hơn. Và hầu hết những người mua lại xe cũ thường tham gia trong một hội nhóm về xe Trung Quốc trên mạng xã hội và rất hiếm khi có những khách hàng mới. Và ngoài ra thì xe mới thường xuyên được đại lý giảm giá cho các dòng xe cũ để nhanh chóng dọn hàng trước sức ép của các mẫu xe mới. Và tham khảo giá bán hiện tại của các dòng xe Trung Quốc vào những tháng cuối năm thì Brian V7 có mức giá 700 triệu đồng và giảm đến gần 80 triệu đồng so với giá trước đó. Ngôi sao một thời Royden Z8 giảm sâu chỉ còn 600 triệu đồng, giảm gần cả 100 triệu đồng so với mức giá 758 triệu đồng trước đó. Và với những ai có chi phí hạn hẹp để mua xe thì việc lựa chọn mua xe theo hình thức trả góp cũng trở nên hết sức khó khăn, khi các ngân hàng cũng tỏ ra hết sức e dè với các ô tô đến từ Trung Quốc. Nhiều xe ô tô Trung Quốc thì không có hậu duệ. Hầu hết các mẫu xe đến từ Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu hay Mỹ đều có những thế hệ tiếp nối nhau qua hàng chục, thậm chí là hàng trăm năm, nên khách hàng mua các dòng xe có thể yên tâm với chiếc xe của mình luôn luôn có sự tồn tại trong thế giới xe, và ít nhất thì cũng không phải là những chiếc xe vô danh. Xe ô tô Trung Quốc thì lại không được như vậy. Các mẫu xe được nhập về phân phối trong khoảng thời gian ngắn, và sau khi bán hết các lô xe được đưa về nước thì đơn vị nhập khẩu nhanh chóng ngắt hàng để chuyển sang một dòng xe khác hấp dẫn với người mua hơn. Hay đơn giản hơn thì các mẫu xe này thì đã bị ngưng sản xuất ở Trung Quốc bởi doanh số bán hàng quá kém. Và dễ nhận thấy nhất là các mẫu xe như là Royden Z8, Baichi Q7 hay gần đây là Brian V7 khi chính hãng đã bị phá sản. Và điều này thậm chí còn có tác động đến tâm lý e ngại, lo lắng cho khách hàng đã sở hữu chiếc xe về việc sửa chữa bảo dưỡng, thay thế phụ tùng trong thời gian về lâu về dài, khi mẫu xe của mình đang sở hữu đã bị ngừng bán và hết phân phối. Và thậm chí có nhiều dòng xe rơi vào tình cảnh hết sức chéo ngoe, như là dòng xe Brian V7, khách hàng vừa mua xe mới vài tháng thì nhận được tin rằng hãng Brian tuyên bố phá sản tại chính quê nhà là Trung Quốc. Mua xe Trung Quốc thì phải có tinh thần thép. Dù xe Trung Quốc đã được cải thiện về chất lượng, trang bị tiện nghi, cảm giác lái, nhưng tại Việt Nam thì những chiếc xe này vẫn được gọi là một cái gì đó hết sức mơ hồ, thậm chí là bài trừ. Những người muốn mua xe Trung Quốc phải có tinh thần thép để có thể vượt qua những định kiến về thương hiệu, về chất lượng xe, dễ mua nhưng rất khó bán, thậm chí là rất giá hết sức đậm. Và đây là những vấn đề lớn đối với xe Trung Quốc khi tiếp cận khách hàng mua xe. Và cũng có rất nhiều trường hợp khách hàng đã mua xe nhưng tìm cách chối bỏ mác xe Trung Quốc bằng cách dán logo, tên của các hãng xe sang đến từ châu Âu hay là Mỹ để tự tin hơn khi cầm lái. Và tuy nhiên, điều này đôi lúc cũng phản ánh ngược, nhanh chóng biến chiếc xe ô tô thành trò cười đối những với ai am hiểu về xe cộ. Không đơn giản là sở hữu một phương tiện thì người dùng xe Trung Quốc đôi lúc còn trở nên rất phiền toái, mệt mỏi bởi những câu hỏi so sánh, chấp nhận sống với những lời sầm xì, đàm tiếu, giờ khóc và cả giờ cười.